Đối với nhiều người thì một dự án bất động sản đẹp nhất khi đã hoàn thành. Nhưng khi đồng hành cùng Sycamore đủ lâu, vẻ đẹp thật sự nằm ở hành trình của dự án. Đây là Sycamore của năm 2022. Khi đó nói thật là chính Duyên cũng từng tự hỏi, liệu Capitaland sẽ mất bao lâu để biến những phối cảnh 3D kia thành hiện thực? Chúng ta đã cùng nhau đi qua những khoảng lặng của thị trường, những ngày nắng cháy và cả những sự chờ đợi. Để rồi hôm nay, câu trả lời đã nằm ngay trước mắt. 5 phân khu đã được định hình, điếu chạc đã bàn giao, nhịp thi công tấp nập cùng những đợt mở bán thành công vang dội chính là lời khẳng định đanh thép nhất cho vị thế của Capitaland, một chủ đầu tư quốc tế hàng đầu tại Việt Nam. Chào mừng quay trở lại với Sycamore Bình Dương. Trong video này, Mỹ Duyên xin mời mọi người cùng Mỹ Duyên nhìn lại toàn bộ hành trình lột xác của Sycamore tính tới đầu năm 2026, và đây cũng là thời điểm chuẩn bị ra mắt phân khu trung tầng cuối cùng của dự án nha. Dự án có tên pháp lý là Khu đô thị nhà ở phức hợp Tân Thành Bình Dương, nằm trên các lô đất ký hiệu B8 đến B15 tại phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương cũ, nay là phường Bình Dương thuộc thành phố Hồ Chí Minh. Đây là khu đất có vị trí đắc địa nhất trên trục đường Hùng Vương, trục đường lớn nhất và đẹp nhất của tỉnh Bình Dương. Có thể được xem như bộ mặt của thành phố mới khi trên trục đường này tập hợp nhiều cụm hành chính, thương mại, hội nghị triển lãm và cao ốc văn phòng. Đặc biệt là được ôm trọn bởi công viên cây xanh và hồ điều hòa 75 ha, được coi là lá phổi xanh của toàn khu. Câu chuyện hình thành dự án bắt đầu vào cuối năm 2021, thời điểm thị trường bất động sản vẫn chịu tác động từ đại dịch. Khi đó Capitaland vốn đã là một chủ đầu tư lớn, theo kiểu tiên phong định nghĩa thị trường. Nhưng các dự án trước đó thường là quy mô vừa và nhỏ, chủ yếu là vị trí đắc địa. Nhìn vào thành phố mới, quy hoạch bài bản, nhưng lại đang thiếu những chủ đầu tư nước ngoài đủ năng lực để phát triển dự án lớn. Capitaland xem đây là cơ hội để phô diễn năng lực đã được khẳng định ở thị trường quốc tế, đồng thời kiến tạo một dấu ấn dài hơi cho chính họ và cho thị trường Bình Dương. Ngày 13 tháng 12 năm 2021, Capitaland và BKMS IDC tổ chức lễ ký kết hợp tác phát triển thành phố mới Bình Dương. Capitaland công bố kế hoạch tiếp nhận quỹ đất đắc địa để xây dựng nhà ở quy mô lớn đầu tiên của tập đoàn tại Việt Nam, với tổng giá trị phát triển ước tính khoảng 1,12 tỷ đô la Singapore, tương đương 18.330 tỷ đồng. Thực tế là nhà mẫu đã hoàn thiện từ cuối năm 2022, thị trường thành phố mới lúc đó đã ngóng, nhưng do giai đoạn suy thoái nên Capitaland không vội triển khai. Đến cuối năm 2023 mới xuất hiện bước ngoặt pháp lý quan trọng. BKMS IDC chính thức chuyển nhượng toàn bộ dự án cho công ty trách nhiệm hữu hạn Sycamore thuộc Capitaland. Giá trị chuyển nhượng khu đất vàng 18,9 ha được ghi nhận khoảng 5.085 tỷ đồng. Sau đó, tháng 12 2023, Capitaland ký hợp tác với UOA Group Malaysia để cùng phát triển dự án thông qua công ty trách nhiệm hữu hạn Sycamore, nhưng Capitaland vẫn giữ vai trò chính trong việc phát triển. Và cột mốc quan trọng nhất là ngày 28 tháng 2 2024, Capitaland tổ chức lễ khởi công phân khu đầu tiên, Diochak, đánh dấu dự án chính thức khởi động xây dựng sau thời gian dài chuẩn bị. Trong lễ khởi công có nhiều lãnh đạo tỉnh Bình Dương tham dự, và đặc biệt là Bộ trưởng Bộ Xây dựng lúc bấy giờ, ông Nguyễn Thanh Nghị, minh chứng cho sự quan tâm và kỳ vọng của chính quyền đối với dự án. Với cả thị trường thành phố mới Bình Dương lúc đó, Sycamore được xem như một bước ngoặt khi lần đầu có một chủ đầu tư tầm cỡ triển khai dự án quy mô lớn, tạo hiệu ứng lan tỏa cho cả khu vực. Sycamore có quy mô là 18,9 ha. Dự án được định vị là một khu đô thị khép kín đầu tiên tại khu vực với 7 phân khu. Ở tầm nhìn phát triển, Capitaland cũng đặt mục tiêu khá rõ, kiến tạo một di sản cho thế hệ tương lai. Và có thể nói trên cái nền thành phố mới Bình Dương được quy hoạch bởi Đại học Quốc gia Singapore, NUS và theo chuẩn Singapore. Capitaland cũng là một chủ đầu tư Singapore, đang quy hoạch Sycamore, một mảnh ghép tiêu biểu cho bức tranh đó. Yếu tố bền vững còn thể hiện ở cách giãn tác động đến thói quen sống. Sycamore chú trọng vào việc thay đổi hành vi di chuyển của cư dân, khuyến khích cư dân để ô tô ở nhà khi di chuyển cự ly ngắn trong nội khu, kèm theo đó là hệ thống xe điện vận chuyển trong khu và định hướng có trạm sạc xe điện.
tức là họ chuẩn bị cho một kiểu di chuyển xanh và sạch ngay từ đầu. Và nói về mảng xanh, Sycamore không dừng ở trồng cây. Mảng xanh ở đây được nhìn như một hệ sinh thái tính toán kỹ lưỡng, ưu tiên các loại cây và thảm thực vật bản địa, phù hợp với thổ nhưỡng để cây phát triển tốt, ít tốn công chăm sóc, đồng thời tạo môi trường sống cho các loài sinh vật tự nhiên. Dự án nằm cạnh công viên trung tâm 75 ha, đồng thời CapitaLand phát triển thêm công viên nội khu 2,5 ha Welcome Park và công viên nội khu trong lòng khu trung tầng rộng 1 ha, tạo thành một chuỗi không gian xanh liên hoàn. Hiện tại là chưa có thông tin chính thức của công viên khu trung tầng, nhưng đối với công viên Welcome Park 2,5 ha thì đang được thi công rất là nhộn nhịp. Cảnh quan được làm khá giống với sa bàn tổng của dự án. Đây là một khoảng đệm xanh cần thiết của khu dân cư phía trong đối với chỗ giao của hai trục đường lớn là Hùng Vương và Võ Văn Kiệt. Nếu đứng từ phía bên ngoài đường Hùng Vương nhìn vào, dự án chia thành hai cánh rất rõ. Bên tay phải là giai đoạn 1, khu vực sôi động và có tính cộng đồng, gồm The Orchard và 3 khu căn hộ cao 24 tầng. Bên tay trái nằm về phía Welcome Park 2,5 ha, định hướng tới sự cao cấp và không gian xanh riêng biệt, gồm các khu dinh thự Orchard Mansion và khu trung tầng là khu căn hộ 10 tầng. Tất cả các phân khu cao tầng đều tọa lạc dọc theo đại lộ Hùng Vương. Vị trí này đảm bảo kết nối một bước chân tới các tiện ích ngoại khu như là Aeon Mall, trung tâm hành chính và đặc biệt là hệ sinh thái công viên hồ trung tâm rộng 75 ha. Một phần cũng là để che chắn cho phân khu thấp tầng ở bên trong. Thiết kế cao 24 tầng và không có hầm, tầng trệt sẽ là khu vực thương mại và sảnh lobby, bãi đỗ xe nổi ở tầng 2, 3 và tiện ích chính sẽ nằm ở tầng 4 và 5 tùy phân khu. Penthouse sẽ nằm ở tầng 24. Orchard Hill là phân khu cao tầng đầu tiên mở màn cho hành trình của Sycamore, mở bán vào tháng 10 năm 2024 với mức giá từ 48 triệu trên 1 mét vuông. Phân khu đặt nền móng cho chuẩn sống quốc tế tại Bình Dương với phong cách resort, hướng tới sự năng động của các gia đình trẻ và chuyên gia nước ngoài. Đây là phân khu có quy mô lớn nhất trong bộ 3 cao tầng, 774 căn trên diện tích là 1,1 ha. Điểm thú vị là nằm ở sự đối lập trong thiết kế của hai tòa tháp. Về tiện ích điểm nhấn, nếu phải tìm một lý do để xuống tiền ngay tại Hill, đó chính là hệ tiện ích chuẩn Olympic. Đây là khu căn hộ sở hữu hồ bơi tràn bờ 50m chuẩn Olympic đầu tiên trong khu vực. Phòng gym khủng đặc biệt tại Orchard Hill 2, phòng gym được thiết kế thông tầng rộng tới 400m2, quy mô lớn nhất Bình Dương. Về phân bổ tiện ích tập trung ở tầng 5 và 13, riêng Orchard Hill 1 có đặc quyền sở hữu tiện ích trên tầng 24. Mặt bằng tầng của Orchard Hill được đánh giá là tối ưu công năng với mật độ thang máy lý tưởng. Trung bình là khoảng 2 căn trên một thang và trên một tầng, đảm bảo cho cư dân không bao giờ phải chờ đợi lâu vào giờ cao điểm. Điểm sáng giá nhất của Hill chính là sự hào phóng và diện tích. Các căn 2 phòng ngủ sẽ rộng từ 83 đến 91 m2, lớn nhất trong phân khúc 2 phòng ngủ tại phân khu cao tầng Sycamore. Đây là không gian để hưởng thụ chứ không chỉ để ở. Đặc biệt là Hill là phân khu duy nhất sở hữu căn 1 phòng ngủ 56 đến 60 m2 với thiết kế tường linh hoạt, cho phép gia chủ đập thông để biến thành căn studio sáng tạo cực rộng. Hill so với 2 và Ren là phân khu đầu tiên sở hữu giá bán tốt nhất, nên so với 2 phân khu còn lại cũng sẽ có một số hạn chế như là layout một sàn có từ 18 đến 22 căn, cao nhất trong dãy cao tầng. Cục nóng máy lạnh sẽ đặt ở ban công hoặc là lô gia, chiếm một phần diện tích sàn, hay là các căn duplex tuy là có diện tích lớn nhất so với 2 tháp kia nhưng chỉ tập trung ở khu vực tầng thấp nên chưa thỏa mãn được những khách hàng thích tầm view wow một chút. Tiếp nối thành công của Hill, CapitaLand đã mở bán năm 2025 bằng việc kích off phân khu Orchard 2, ngay nghề ví tầng tài với mức giá khởi điểm từ 50 triệu trên 1 mét vuông. Sở hữu vị trí cửa ngõ ngay giao lộ Võ Văn Kiệt và Hùng Vương, kế bên công viên Welcome Park 2,5 ha. Hai chính là lời chào kiêu hãnh đầu tiên khi bước vào đại đô thị Sycamore. Do đó, facade của Hai cũng nổi bật hơn hẳn với tông đỏ terracotta thời thượng. Điểm ấn tượng nhất trong thiết kế chính là sự kết hợp giữa các mảng vườn treo đa tầng và ngôn ngữ kiến trúc cổng vòm xuyên suốt. Đối với Duyên, đây có thể nói là facade có gu thẩm mỹ ấn tượng nhất trong bộ 3 cao tầng của Sycamore. Nhìn từ bên ngoài, Hai dễ bị nhầm lẫn là một khối nhà liền mạch, nhưng thực tế thì chủ đầu tư đã tách khối thành 2 tòa tháp riêng biệt. Tổng quy mô chỉ khoảng 436 căn, con số khiêm tốn hơn nhiều so với người anh em Orchard Hill. Điểm ăn tiền nhất của Hai chính là mật độ, từ mức 18 đến 22 căn trên một sàn ở Hill. Hai giảm sấp xuống chỉ còn 12 căn trên một sàn. Đây là một con số lý tưởng để đảm bảo sự yên tĩnh tuyệt đối.
Cùng với đó, việc loại bỏ hoàn toàn căn một phòng ngủ giúp lọc bớt đối tượng khách thuê ngắn hạn, tạo nên một cộng đồng cư dân ổn định hơn. Về thiết kế, Capitaland đã sử dụng kỹ thuật xẻ khe dọc tòa nhà, tách các căn hộ ra xa nhau. Nhờ đó, 100% căn hộ tại đây đều sở hữu hai mặt thoáng hay còn gọi là thiết kế song lạp trên không. Hành lang tại đây cũng là một điểm cộng lớn với thiết kế hành lang ban công, mở toang ra không gian bên ngoài để đón gió trời, thay vì hành lang kín mít bí bách như các giảng thông thường. Nếu tiện ích của Orchard Hill mang tính chuẩn mực Olympic thì tiện ích của Orchard 2 lại đậm chất hưởng thụ và chill. Hồ bơi tại tầng 4 có tầm view cực thoáng, không bị chắn bởi các tòa tháp đối diện. Phòng gym cũng được thiết kế thoáng với 3 mặt kính. Đặc biệt nhất là tầng 24, khu Skyline và BBQ dành cho tất cả cư dân. Anh chị có thể mời bạn bè lên đỉnh tháp, mở tiệc nướng và ngắm toàn cảnh thành phố về đêm. Một đặc quyền độc bản của riêng hai. Về sản phẩm, căn 2 phòng ngủ tại đây có diện tích khoảng 75m2, nhỏ hơn mức 83 đến 91 của Hill. Đây là sự điều chỉnh có chiến lược giúp cho tổng giá thành mềm hơn, dễ mua, dễ bán nhưng vẫn đảm bảo được công năng nhờ thiết kế không có góc chết. Với cấu trúc dấu cột đưa tường chịu lật ra biên giúp cho không gian bên trong vuông vức, nhất là ở các căn 3 phòng ngủ. Tường ngăn phòng là tường nhẹ, chủ nhà thích rộng rãi thì có thể dễ dàng đập thông để tạo ra phòng master hoặc là phòng khách khổng lồ. Đặc biệt, các căn duplex ở 2 có diện tích vừa phải hơn Hill, bố trí theo trục nên các căn tầng cao sẽ có tầm view đẹp hơn so với duplex của Hill. Tuy nhiên là cũng cần nhìn nhận khách quan, dù 2 có view mặt trước thoáng đãng, nhưng đây là tháp nằm xa công viên trung tâm 75ha nhất trong 3 phân khu. Bù lại thì cư dân chỉ cần bước chân xuống nhà là chạm ngay tới công viên Welcome Park 2,5ha rất là đẹp do chính Capitaland kiến tạo. Cuối cùng, một chi tiết kỹ thuật rất là ít người để ý. Bên 2 sẽ không bàn giao trần thạch cao toàn bộ như bên Hill, mà chỉ đóng cục bổ khu vực bếp và WC. Trần phòng khách và phòng ngủ là trần bê tông sân nước với chiều cao thông thủy khoảng 3 mét. Khách hàng sẽ cần tự thiết kế trần giật cấp theo gu thẩm mỹ riêng khi nhận nhà. Và cuối cùng, hãy cùng Duyên đến với Orchard Grand, mảnh ghép cao tầng cuối cùng và cũng là biểu tượng định danh cho sự tinh hoa của Sycamore. Sở hữu vị trí độc tôn ngay mặt tiền hồ, đây là phân khu duy nhất sở hữu tầm view kép. Vừa chặt diện tòa tháp trung tâm hành chính biểu tượng, vừa ôm trọn lá phổi xanh 75ha với 2 mặt hướng thủy. Lấy cảm hứng từ dòng chảy bất tận, pha sách của Ren được thiết kế đầy kiêu hãnh như những thác nước đổ xuống. Chủ đầu tư sử dụng nhiều kính hơn, kết hợp hiệu ứng chuyển màu từ lạnh sang ấm dần về phía chân đế, tạo nên thị giác choáng ngợp. 2 tòa tháp mang tên là Bliss, hạnh phúc và Aura, hào quang, với tổng số lượng là 517 căn. Các đặt tên riêng biệt này, thay vì gọi là A, B hay là 1, 2, cũng nhằm khẳng định vị thế chiếu trên của Ren so với những người anh em trước đó. Nhờ vị trí đắc địa và thiết kế song lập trên không, 90% căn hộ tại Ren đều sở hữu tầm view thoáng. Đặc biệt có tới 75% số lượng căn hộ view trực diện hồ và công viên, điều mà Hill và 2 không thể có được. Về tiện ích, Ren gây ấn tượng với hệ thống thủy trị liệu và hệ tiện ích phủ kính 4 tầng, tầng 1, 4, 13 và 23. Đây là đặc quyền duy nhất chỉ có tại phân khu này. Anh chị có thể tận hưởng massage nước, hồ sục jacuzzi hay là suối thư giãn, một trải nghiệm wellness chuẩn resort 5 sao ngay tại nhà để tái tạo năng lượng. Nhưng điều làm Duyên ấn tượng nhất chính là layout side by side ở các căn 3 phòng ngủ. Phòng khách và phòng ăn được xếp ngang nhau tạo mặt tiền kính rộng tới 7 mét. Bước vào nhà là cảm giác rộng mở như đang ở trong một căn biệt thự trên không thật thụ. Về kỹ thuật, cũng giống như 2, Orchard Grand sẽ bàn giao trần bê tông sân nước cao khoảng 3 mét tại phòng khách và phòng ngủ. Đây là chủ ý của chủ đầu tư để gia chủ có thể thỏa sức sáng tạo các mẫu trần nghệ thuật hay là đèn chùm lộng lẫy theo gu riêng mà không có giới hạn bởi trần thạch cao đại trà. Tuy nhiên, có một điểm Duyên hơi tiếc nuối là các căn duplex tại Ren có diện tích khiêm tốn hơn, chỉ khoảng 96m2. Diện tích nhỏ thì giá thành sẽ giảm. Nhưng với những gia chủ thích sự bề thế, nhà cao cửa rộng đúng nghĩa thì diện tích này có thể thật sự chưa đã. Cuối cùng, đẹp nhất thì giá cũng đắt nhất. Mức giá rumor từ 58 triệu trên 1m2. Nhưng thực tế thì các căn view đẹp tầng cao đã chạm ngưỡng 72 triệu trên 1m2, một mức giá thiết lập mặt bằng mới bỏ xa Hill và 2. Dù vậy thì sức hút của hàng hiệu là không thể chối cãi khi Orchard Grand đã chính thức sold out, quét sạch bản hàng chỉ trong vòng 2 ngày.
Tạm biệt những tháp nhà cao tầng, mời mọi người cùng Duyên hạ cánh xuống hai phân khu nhà thấp tầng của Sycamore. Các phân khu thấp tầng này đều có cổng chính nằm trên đường Trường Sa, ôm trọn hội sinh thái của công viên trung tâm và dựa lưng vào các tháp nhà cao tầng và trung tầng của dự án. Mở màn cho toàn bộ đại đô thị Sycamore chính là The Orchard với quy mô 9,1 ha nhưng chỉ giới hạn 368 căn. Đây là khu compound khép kín đầu tiên tại thành phố mới Bình Dương, thiết lập chuẩn mực an ninh 3 lớp tuyệt đối chưa từng có. Điểm ấn tượng nhất linh hồn của The Orchard chính là Clubhouse The Canopy, lấy cảm hứng từ những ngôi nhà trên cây. Clubhouse này sở hữu kết cấu độc đáo, gồm một hầm, 3 tầng nổi và 1 tầng mái, cung cấp tới 26 tiện ích đặc quyền. Từ bên ngoài nhìn vào, đây không khác gì như một tác phẩm nghệ thuật ẩn mình giữa thiên nhiên xanh mát. The Orchard tự hào là dự án đầu tiên sở hữu độ bao phủ bóng mát lên tới trên 80%, đúng chất một resort nghỉ dưỡng nhiệt đới. Về sản phẩm, The Orchard mang đến bộ sưu tập giới hạn gồm nhà phố liền kề, biệt thự song lập và đơn lập. Điểm đặc biệt nằm ở kiến trúc mặt ngoài được chăm chút tỉ mỉ, khác biệt hoàn toàn với các căn nhà phố thường thấy tại Bình Dương. Hướng tới xây dựng một cộng đồng tinh hoa gắn kết, Capitaland tập trung vào yếu tố compound an ninh bên ngoài, còn bên trong là các dãy nhà được thiết kế không cổng rào, xóa bỏ sự chia cắt để tạo nên sự thoáng đãng. Đặc biệt, trần nhà tại đây rất là cao nhờ thiết kế thông tầng, giúp cho không gian luôn ngập tràn ánh sáng và gió trời. Một điểm cộng uy tín tuyệt đối, The Orchard đã được Capitaland bàn giao sớm hơn 2 tháng so với cam kết. Dù sớm nhưng mọi chi tiết cảnh quan tiện ích đều được hoàn thiện cực kỳ chỉnh chu, khiến cho cư dân nhận nhà vô cùng hài lòng. Nhiều gia chủ đã và đang hoàn thiện nội thất để dọn về an cư. Thời điểm hiện tại, giỏ hàng chủ đầu tư chỉ còn một số ít căn biệt thự song lập với chính sách thanh toán vô cùng hấp dẫn. Đặc biệt là khách hàng có nhu cầu diện tích lớn, hoàn toàn có thể mua cặp căn song lập để đập thông, tạo thành một căn đơn lập bề thế ngay giữa lòng dự án. Nếu The Orchard là nơi để sống xanh, thì Orchard Mansion là nơi để khẳng định vị thế. Đây là phân khu thấp tầng cuối cùng và đắt giá nhất, chỉ có 94 căn dinh thự đồi và biệt thự vườn, không có nhà phố. Đẳng cấp khác biệt của Mansion sẽ nằm ở thế đất. Capitaland không san phẳng đất để xây nhà như thông thường. Tại đây, địa hình được giữ nguyên thế thoải dốc tự nhiên, nâng dần từ cổng chào lên đến đỉnh đồi phía sau, với độ chênh lệch cốt nền lên tới gần 4 mét. Chủ đầu tư đã tận dụng thế đất này để kiến tạo nên chuẩn sống Hillside Living, độc bản tại Bình Dương. Các dãy nhà phía sau sẽ nằm cao hơn dãy phía trước, tạo ra tầm nhìn phân tầng thoáng đãng, như đang ở một Đà Lạt thu nhỏ dưới Bình Dương. Thay vì để clubhouse lấp ló bên trong như The Orchard, Mansion Love được đặt ngay mặt tiền dự án như một lời tuyên ngôn về đẳng cấp, với thiết kế nang dọc và hiệu ứng ánh sáng lộng lẫy về đêm. Đây chính là biểu tượng nhận diện thương hiệu cho 94 gia chủ tại đây. Các căn biệt thự tại Mansion đã có nhiều cải tiến hơn so với The Orchard, như là bàn giao chỗ đậu xe có mái che và cửa tự động. Bên trong nhà có chừa sẵn ô để thang máy và thiết kế màn kính Full 2 cho trải nghiệm tối đa. Tại đây có 2 dòng sản phẩm chính, một là biệt thự vườn Garden Mansion. Đây là mẫu biệt thự song lập sở hữu khoảng thông tầng cao tới hơn 7 mét. Cũng như là The Orchard thì chủ nhà có thể mua 2 căn để đập thông tạo nên một căn Grand Mansion lớn. Thứ hai là dinh thự đồi Hillside Mansion. Đây là dòng sản phẩm signature. Nhờ thế đất dốc, căn nhà được thiết kế nâng cốt nền phòng khách lên cao. Để vào nhà, gia chủ đi qua bậc tam cấp uy nghi, còn gara xe sẽ được giấu khéo léo ở tầng trệt thấp hơn. Mở bán đầu năm 2026 vừa qua, tuy là sản phẩm thuộc dòng cao cấp, nhưng mức độ hấp thụ của khu này tốt hơn nhiều so với dự đoán, nhờ vào chính sách bán hàng quá tốt của Capitaland. Mặc dù đơn giá và tổng giá thành của Mansion cao hơn hẳn The Orchard do diện tích lớn và tiêu chuẩn bàn giao vượt trội, nhưng đây là mức giá xứng đáng cho sự độc bản. Nãy giờ Duyên đã đưa anh chị đi qua các tháp cao tầng và khu thấp tầng, nhưng Sycamore vẫn còn một mảnh ghép cuối cùng vô cùng bí ẩn mang tên phân khu trung tầng Orchard Collection. Nằm trên quy hoạch lô đất B15 rộng 3,4 ha, phân khu này được xây cao chỉ 10 tầng, mang đến bộ sưu tập khoảng hơn 1.000 căn hộ có diện tích lớn. Trong các buổi chia sẻ nội bộ trước đây, đại diện Capitaland đã từng tự tin tuyên bố khi khu trung tầng này ra mắt, thiết kế và đẳng cấp của nó sẽ là chuẩn mực sống mà thị trường chưa từng được chứng kiến, ngay cả ở Sài Gòn chứ đừng nói là ở Bình Dương. Do đặc thù chiều cao thấp, tầm view tại đây sẽ mang thiên hướng tĩnh tại, chạm gần hơn với thiên nhiên thay vì bao quát từ trên cao. Điểm nhấn đắt giá nhất tại phân khu này là nằm kẹp giữa 2 mảng xanh khổng lồ là công viên Welcome Park và công viên trung tâm 75 ha. Chưa dừng lại ở đó,
Orchard Collection dành hẳn 1 hectare diện tích để làm công viên nội khu riêng biệt. Dự kiến Capitaland sẽ chính thức triển khai siêu phẩm này vào đầu năm 2026. Duyên sẽ tiếp tục theo sát và cập nhật những thông tin mới nhất về Orchard Collection đến anh chị trong những video sau nha. Tính từ cột mốc khởi công phân khu đầu tiên là The Orchard vào tháng 2 2024, đến nay chỉ vỏn vẹn 2 năm, nhưng mà với Duyên cũng như là nhiều khách hàng cảm giác như đã trải qua 4 đến 5 năm vậy. Nhưng mà nhanh không có nghĩa là vội, thì Sycamore đã phát triển bền vững, minh chứng qua 2 điều. Đầu tiên đó chính là sự hấp thụ kỷ lục của thị trường mỗi lần mà Capitaland ra mắt phân khu mới. Thứ hai đó chính là chất lượng cũng như là sự chỉnh chu trong quá trình bàn giao nhà thực tế. Và đến nay thì mảnh ghép cuối cùng của dự án Sycamore là phân khu trung tầng, chuẩn bị dự kiến triển khai vào tháng 3 2026. Nếu anh chị muốn tham quan thực tế cũng như là cần thêm thông tin, có thể liên hệ với Mỹ Duyên qua số hotline 0922 160 888. Mỹ Duyên sẽ tiếp tục cập nhật thêm những cái thông tin mới về dự án trong những video sau nha. Cảm ơn anh chị đã theo dõi và hẹn gặp lại.